học. Ngã tư này ngã tư mà. Lâu không biết được ăn. Căng em. Tranh thủ giờ nghỉ trưa mình sẽ xuất video. Đây là video mới lên hồi lúc tối. Hello, đây là trọ của cô sinh viên nghèo đấy sao? Dạ ở trọ của cô sinh viên nghèo, nói lạnh nữa đó hả? Sinh viên nghèo đi học không có tiền mua vợ. Sinh viên nghèo có ban công rồi nè, còn hơn tôi đi làm Sài Gòn. Sao con bé đó im quá vậy? Ngã tư này là cái ngã tư mà tao luôn đi học hàng ngày. Kiểu cái gì? À kiểu như mấy cái ngày hội. Ở đây còn tao còn được chia ra đi. Anh múc qua đi. Khủng quá vậy. Không ăn nữa hả? Hơi ngọt. Lẩu mang tủ này thấy ngon. Nóng. Nấu không gì thôi á hả? Kiểu chị nó bất ngờ quá. Tôi ăn còn được. Dạ, ăn thêm, múc thêm đi. Thôi cái muỗng này muỗng mới mà. Thôi ăn đi. Thôi múc thêm. À, bên đây có trân châu nè, tao không ăn trân châu. Nó cuốn cuốn lắm. Mà cái này nó mịn, ăn không thấy bột nhiều, còn cái bảo quê ở chợ mình bán nó bị bột nhiều quá, ăn cảm giác nghe mùi bột luôn á. Con này ăn nó mịn nè.
Các bạn này nhớ hồi xưa mẹ mình bán sữa trong lành nha. Tôi có tập lớp 5 người. Chị bán gì chị anh? Gì? Bán khẩu trang quen. Bữa lâu mới được ăn. Bữa hổm gì làm lễ tốt nghiệp tao đâu có được ăn đâu. Bữa hổm này làm tốt nghiệp đi sớm quá đó, đâu có ăn được. Chị 8-9 giờ mới. Ủa chị như mình 9 giờ hả không? Đâu có được. Trăm. Ủa tự nhiên chưa ăn cái chả giò trước. Chạy ra đây giùm anh đi không? Ngon quá. Không dạ. Không sao. Ngon. Ngon. Đi thôi. Mình về quê thôi. tạm biệt Cần Thơ. Bye bye. Ta-đam. Vô đi. Vô đó nè, xin tôi đi. Tao lắc người quay tao đi. Cầm máy người ta đi, tao vô tao lắc người ta. Girl, I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you be mine. I feel okay when I see you smile, smile. Wishing on dandelions all of the time, praying to God that one day you'll be mine. Wishing on dandelions all of the time, all of the time. Chụp à? Dạ hết quay hôn rồi.
Căng em cái này. lấy cái bọc lại cái gì? 40 ngàn lấy em. Em. Vô trong đó thì mình chỉ thâu lưng cái đi. Mở luôn chứ. Ở đây chắc chắn cái dĩa để cho nó ngủ. Cái dĩa chấm nó chấm im không? Có, em có người của em không? Chanh. Ăn nước nè. Anh cũng nắm kim chanh rồi đúng không? Đây là cắt nào? Ăn gì cũng cắt đi nè. Để đi ngoài đó. Hỏi ngày em định đi.
già không này ngon lắm, ngon hơn mua chợ, ăn cái bột. Có nêm chưa? Cá lóc đồng. Ngon lắm mẹ. Vừa ăn rồi má. Vừa ăn rồi mẹ ơi. Ôi mà mẹ kho cá heo đem cho con đem đi hả? Rồi cá heo rồi mua cái đem đi không? 500-600 ngàn ký, mua có 200 gram thì mấy chục ngàn. Không có vô. Sao một bún bò Huế. Đợi lại chiên này hả? Ôi có con quanh nó có chả giò chiên á. Yeah. Của em ít bún nhiều rau. Không có nói. Ok. Thì kêu kêu dì Sáu đóng cửa một bữa. Đóng cửa sớm đi chơi. Chim chiên đỏ ao. Lâu rồi mới ăn ngon vậy á. Không mà lâu rồi mới ăn vậy á. Thấy cái trái cổ Để rau dưới trời. rồi mình tính không ăn cái gì? Tính có Ít rau. bún nhiều rau hả? Rau nè. Kìa hai đứa đậu. Tiếp vào đi. Có chờ nhiều có tính thôi. Đúng rồi. Danh ăn tiếp nha. Như là rau không hay gì á. Không, tại vì hồi nãy trước khi đi ăn tăng tô cháo à. Vừa vậy. Tô cháo cá lóc. Ăn bắt không? Cái đó là không? Giờ nó không? Lâu lắm. Wait a minute. Ui. Thấy hiện nha. Thì người cũng ăn. Để đâu quay à? Ở cây 2. Ở cây 2 cái to nhưng mà trong. Rồi hai đi. Giới thiệu đi mình đến từ đâu? Cái dòng cái nói yêu thương trên TikTok á. Mình đến từ đâu? Biết cái vụ đó không? Đang quấy hả? Xem. Không xô mặt cái gì không xô lộ xô. Toàn xô lộ hết luôn. Xô mặt mới bị ăn. Bị quỷ đăng ký. Tưởng xô tăng xô lộ ai giờ xô xong. Mỗi hai cái giò 4 cái, 3 lứa. Con cá đem được xong. Lại muốn mình nó trời đi trời tối nó có thai. Mấy tháng rồi. Nó đi. Mấy tháng rồi. Có nghe nhập hết. Ngon quá. Hoài. Cái hiệu ứng đó hoài. Cái này bị gì nhỉ? Tăng cái này. Quay luôn. Dặm chưa sao?
Rồi quay cái gì? Những gương mặt sổ. Chăm heo. Danh mũ. Đi đây. Ủa? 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 Có cà phê muối quá. Thôi, uống gì? Em trà sữa. Còn trà sữa ô long lại. Ô long 2 tháng 9 là ô long bình thường. Dạ, là trà sữa ô long, còn ô long lại là trà lại với ô long. Ok, vậy đây em ô long lại. Nhìn tối nay đi nha. Dance to the plastic beat, another morning cool. 아인이 기스트이다 아노히 가라즈토 히르토 요르가 갸쿠노 그라시오 즈즈게테 하야리 노 디스코테 오도리야 가스 우치니 오보에타 마주츠 Vậy lên. Tấm hình này là sao đây? Tư thế gì? Tư thế gì đây? Quay quay vậy rồi có thấy cái tấm này nói chuyện đâu? Có mà, mẹ có thấy đâu, đâu thấy liền. Zoom vô. Bà bía. Ăn trên xe. Ngon quá hả? Ngon. Nó có cái gì hơi mặn. Ngon đúng không? Món đời dễ cơm tấm sườn bì chả.